Linh đó, xin chào cả nhà. Chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình nha. Và Exciter 155 đã ra mắt phiên bản giới hạn xám ánh xanh bạc đen. Và bên dòng tay ga, Yamaha vừa cho ra mắt NVX xám ánh xanh đen bạc. Là vì em hạnh phúc khi có Yamaha NVX có vẻ như chiếc xe này tượng trưng cho trời mưa hay sao á. Lần nào dắt ra chuẩn bị quay cũng mưa hết trơn. Đáng lẽ video này đã đăng ngày hôm qua rồi đó, mà bây giờ mắc mưa, mình nãy đã đục mưa trong quán rồi. Bây giờ ra đây vẫn còn 500. Thì Yamaha đã cho ra mắt NVX màu xám ánh xanh đen bạc này. Ngoài ra còn có hai màu sắc mới, đó là màu xám đen cũng như là màu trắng xanh. Nếu như mà chiếc xe này nó có ướt hoặc là nó có dính sình bùn đất thì các bạn cũng thông cảm bỏ qua cho mình nha. Thì đầu tiên sẽ là bộ tem ha, tem Blue Core là tem nổi như thế này. Blue Core là động cơ độc quyền của Yamaha. Ngoài ra thì sẽ có VVA trên chiếc 155 này. Còn đây là những cái đường tem, những đường kẻ trên chiếc xe này. Tem của NVX những thế hệ mới này nó không quá lớn đâu mọi người, nó chỉ nhỏ nhỏ như thế này thôi, nhưng nhìn rất là được tinh tế, được chăm chút. Từng đường chỉ một. Chữ NVX sẽ là chữ tem nổi màu trắng bạc như thế này, không phải là màu vàng nha. Và ở trên này sẽ là chữ 155 tem dán decal. Nói chung là nếu mà so với Exciter màu sắc xám ánh xanh thì mình thấy tem của Exciter đẹp hơn. Và cũng như Exciter thì chiếc NVX này sẽ sở hữu một cái cặp mâm màu vàng chanh, hay còn gọi là màu xanh neon, màu vàng neon, màu xanh vàng gì đó, kết hợp với bộ tem xe mới này làm nên một cái sự logic. Rồi về cái phần đầu đèn là hoàn toàn thay đổi. Các bạn có thể thấy là so với phiên bản đời trước thì nó sẽ góc cạnh hơn, nó thể thao hơn, nó mạnh mẽ hơn, và nó được vuốt nhọn nhiều hơn so với cái đầu robot của đời trước. Khi các bạn bật cái chìa khóa lên thì hai cái dãy đèn led trắng sẽ luôn cháy ha, đèn demi đó. Ngoài ra thì cái đèn pha code ở phía dưới cũng là đèn led trắng rất là đẹp. Nhưng mà về cái độ sáng khi đi ban đêm á thì nhiều người nhận xét là nó vừa đủ sử dụng thôi, chứ nó không được rực rỡ như là mong đợi. Nói chung là trong video này ưu điểm khuyết điểm gì mình nói rõ hết cho các bạn, đặc biệt là những bạn mà chuẩn bị mua xe có thể biết được tiện ích cũng như là sẽ có những cái khuyết điểm nào kèm theo nó. Đầu tiên, ở một chiếc xe tay ga của Yamaha trên 50 triệu bạn sẽ được sở hữu ABS. Đây là hệ thống chống bó cứng phanh, giúp an toàn hơn khi di chuyển trên đường. Nó sẽ hạn chế cái khả năng trơn trượt bánh khi mà các bạn thắng gấp. Hiện tại vẫn còn nhiều con xe tay ga trên 50 triệu không được sở hữu tính năng này. Ta nói cái màu mâm nhìn mát con mắt hay là lé con mắt không biết nữa. Lớp trước với kích thước là 110/80, 14 inch và tất nhiên là lớp không xăm. Vỏ không ruột đó, các bạn có thể nhìn qua cái dấu hiệu có cái lớp cao su ngay cái vòi. Vị trí kèn nó sẽ nằm ở đây. Phuộc trước của xe được nhận xét là còn hơi nhỏ so với trọng lượng kích thước của xe. Cái đèn xi nhan là cái điểm mà mình thấy không ưng cho lắm, bởi vì cái phần mà chiếu của nó mình thấy chiếu thẳng ra phía trước không mà. Đa số cái trọng tâm của cái đèn xi nhan này nó chiếu thẳng về phía trước, tức là người bên trái hoặc là bên phải các bạn sẽ khó phần quan sát được cái đèn xi nhan này. Về cái phần cụm công tắc của xe thì nó khá là quen thuộc rồi. Nó ngược lại với bên Honda là cái kèn bên Honda nó sẽ nằm phía trên, xi nhan nằm phía dưới. Bên này á, thì sẽ có thêm một cái nút là nút Stop and Start System, tức là ngắt tự động. Khi các bạn dừng ở đèn đỏ xe sẽ tự động ngắt ha. Còn ngoài này sẽ là nút menu. Nó dời từ vị trí ở trên mặt đồng hồ sang ở phía trước, mình nghĩ là sẽ dễ điều chỉnh hơn so với cái phiên bản đời trước. Cái mặt đồng hồ xe thì nó màu xanh ruby, ở ngoài này nó cháo quá. Lúc nãy trong quán đục mưa mình có quay một cái đoạn, và trên mặt đồng hồ sẽ hiển thị đầy đủ các thông số như là chip nè, rồi audio nè, chip 1, chip 2, chip F gì đó, audio, mức tiêu hao nhiên liệu trung bình, rồi bình của xe, rồi đặc biệt là nó sẽ có cái BL này, các bạn có thể điều chỉnh được cái độ sáng của đồng hồ ha. Mà những dòng xe mà kể cả sử dụng mặt hộp điện tử của Yamaha luôn, nhiều dòng cũng không có cái tính năng này. Chỉ số vòng tua nó sẽ hiển thị hai bên này có cái logo Yamaha đây. Các bạn để ý này ha, nhìn ở phía bên này sẽ có cái app và cái pin điện thoại, ở phía bên này sẽ có cuộc gọi và tin nhắn. Đó là tính năng Wi Connect, kết nối với điện thoại đó. Khi các bạn kết nối thì trên cái điện thoại của bạn có ai gọi đến hoặc là có nhắn tin, nó sẽ hiện trên mặt đồng hồ của xe. Đó là cái điểm thông minh và cái tính năng mới trên dòng NVX này. Hiện tại thì Wi Connect mới chỉ xuất hiện trên NVX thế hệ thứ 2 thôi. Cái kiến của xe sẽ có hình chiếc lá như thế này, giống như là Exciter cũng như là Jupiter.
Về cái cảm giác phần đầu xe thì mình thấy nó khá là gắn chắc cũng như là đầm. Xe này thì hiện tại nó chỉ có một phiên bản 155 và tất cả đều sử dụng khóa thông minh Smart Key. Các bạn có thể dễ dàng mở cái nắp xăng chỉ với một nút nhấn. Đối với mình, các bạn mua xe tay ga mà ở phân khúc trên 50 triệu thì cái bình xăng phải nằm ở phía trước, nó phải tiện lợi. Không thể nào mà đậu xe, mua một chiếc xe mà bỏ ra hơn 50 triệu mà đi vô đổ xăng mà người cha xuống, sau đó đứa con nhảy xuống, sau đó mẹ đẩy xuống, sau đó cái vợ cúp yên ga, sau đó mở nắp xăng đổ xăng, sau đó đóng cúp yên lại, sau đó người cha nhảy lên, đứa con nhảy lên, người mẹ nhảy lên. Trời ơi, các bạn bỏ 50 mấy triệu ra, các bạn mua là phải mua công nghệ, phải mua tiện ích. Ở đây mình không đá điệu bất kỳ dòng xe nào hết, nhưng khách hàng của mình thì mình sẽ tư vấn những cái gì tiện lợi nhất cho họ. Tất nhiên, phần khuyết điểm của xe này sẽ để ở phía sau. Mức tiêu hao nhiên liệu là 2,19 lít trên 100 km, tức là 1 lít xăng các bạn sẽ đi trung bình tầm khoảng 45 cây. Với dòng xe tay ga mà ở phân khúc 155 phân khối thì mình nghĩ cái mức tiêu hao nhiên liệu này là cơ bản là thông thường, không có gì phải bàn cãi nữa. Và các bạn cũng có thể dễ dàng thao tác với một nút nhấn để chúng ta có thể mở được cốp yên. Để xem có gì ở trong. Sau bỏ hành bỏ ở nhà rồi mọi người, ở đây sẽ có cuốn sổ hướng dẫn sử dụng và một cái miếng giấy hướng dẫn các bạn về cái app Y Connect, tức là kết nối giữa xe với cái điện thoại. Cái cốp xe này với dung tích là 25 lít thì các bạn có thể để các đồ lặt vặt này nọ các thứ thoải mái, thậm chí các bạn có thể để vừa một cái ba lô lớn để các bạn đi chơi, đi phượt, đi về quê này nọ. Và theo một cái lời bình luận của một anh ở video trước thì có thể để vừa một cái laptop 14 inch cũng như 15-16 inch gì đó mà để nghiêng. Thì mình nói rồi đó, bỏ cái 50 mấy triệu phải mua công nghệ, bởi vì cái bình xăng nằm ở phía trước cho nên cái cốp này gọng nón này. Rồi cái bình xe nó sẽ nằm ở phía dưới này, đây là bình ắc quy của xe. Các bạn có thể dùng app Y Connect, có thể kết nối qua quét qua cái mã ở trong cái bình cũng như là số khung của xe. Khi bấm số rồi nhớ mở cái số khung cho công an kiểm tra chỗ này. Rồi đẩy cốp yên lại thôi, không có gì để coi nữa hết rồi. Cái chỗ để các bạn để chân thì nó cũng tương đối rộng rãi và thoải mái rồi. Yamaha nói là nó rộng hơn cái đời V1 với Vision 1 mà mình thấy cũng bị chèn gì đâu. Như ở đầu video các bạn biết thì xe sẽ sử dụng động cơ Blue Core, tức là máy nó sẽ êm, nó mượt mà, nó tiết kiệm xăng, nó bla bla các thứ. Thì động cơ là 4 thì 4 van, Auto HC và làm mát bằng dung dịch xi lanh đơn ha. Dung tích xi lanh tất nhiên là 155 phân khối rồi. Công suất tối đa của xe là 15,4 mã lực tại 8.000 vòng trên phút, còn mô men xoắn cực đại là 13,9 Nm tại 6.500 vòng trên phút. Cái dung tích bình xăng là 5,5 lít ha, còn cái cân nặng của xe là 125 kg. Yên xe này cao là 790 nha. Các bạn 1m6 là các bạn có thể ngồi được, bởi vì cái yên trước khá là thấp chứ nó không quá cao. Máy xe 155 nhưng rất là im nha, chứ không có gào gú như một vài con 150. Phuộc sau là phuộc dầu, cả hai cái phuộc đều là phuộc dầu. Thì nhiều bạn khách hàng muốn cái phuộc này thiết kế đẹp hơn nữa, bởi vì nó đứng nhìn nó hơi xấu. Một cái điểm mà mình không thích nữa trên chiếc xe này là phanh sau của nó vẫn là phanh đùm và tất nhiên là không có ABS giống như là thắng đĩa trước. Cái kích thước của lớp sau cũng rất là lớn ha, 140/70 14 inch và tất nhiên cũng là lớp không xăm, vỏ không ruột á. Nó sẽ giúp xe chạy đầm hơn, chạy vững hơn ở cái kích thước bánh này và nó tất nhiên nó cân đối với chiếc xe. Cái dè sau của xe thì nó rất là lớn, tuy nhiên ở một cái bánh xe bự như thế này và quá nhiều khoảng trống thì cái khả năng chắn bùn của nó vẫn cần có một cái chắn bùn con nữa. Cái đèn hậu thì có phần thiết kế nó hiền hòa hơn so với phiên bản cũ. Cái đuôi thì mình không thích cho lắm. Còn cái đèn xi nhan thì kiểu thiết kế truyền thống của Yamaha. Cái đuôi xe nó nhõng lên quá, phải chi mà nó bằng phẳng một tí xíu ha. Cái yên sau nó nhõng lên. Đó cũng là một cái phần mà hạn chế về cái doanh số nữa. Là do chở gia đình thì cô chú lớn tuổi ngại leo lên, các bạn nữ cũng ngại leo lên nữa. Tuy nhiên bạn nữ nào thích đi phượt thì ngồi ở phía sau sẽ quan sát được ở phía trước, gió nó lồ lồ vào mặt luôn, rất là thích nha, rất là phấn khích nếu mà bạn nữ thích đi phượt. Còn nhìn chung thì xe này nó gia đình nó hơi khó, bởi vì cái yên nó phong cách thể thao quá. Người ngồi trước thì sẽ đỡ mỏi lưng nhiều lắm, bởi vì cái kiểu dáng thiết kế như thế này á, các anh trai đi phượt đường dài thì ngồi nó sẽ khỏe lắm. Rồi tổng kết lại là xe này cả một trời công nghệ luôn. ABS, đèn led trắng, xăng đổ phía trước, cốp yên rộng, Blue Core, Y Connect. Rồi sẽ có một cái sạc điện thoại ở bên trong một cái hộp nhỏ nữa, đầy đủ tính năng cho các bạn luôn. Nhưng mà ngược lại nó sẽ có những khuyết điểm gì, như cái yên lúc nãy mình nói nè, cái kiểu dáng thiết kế của nó khá là hầm hố, khá là to lớn, nó chưa phù hợp với thể trạng của người Việt Nam. Mặc dù những bạn trẻ bây giờ ngày càng bự con đi, nhưng mà chúng ta xét trong thời điểm hiện tại thì đó cũng là một cái khuyết điểm. Cái phuộc sau nó còn hơi cứng, mà kiểu thiết kế nhiều người muốn nó xéo hơn một tí để cho nó hợp thời trang hơn. Và cái phuộc trước thì nó hơi nhỏ so với cái kiểu dáng của xe, nhưng mà cái nhu cầu cơ bản thì mình nghĩ nó đã đáp ứng đủ rồi.
Đây ngoài cái cốp yên rộng ra, các bạn sẽ có một cái hộp chứa đồ nhỏ trong này và sẽ có cái cổng sạc điện thoại trong này luôn, rất là tiện ích ha. Khi các bạn nhận xe ở phiên bản khóa thông minh thì nhớ nhận một cái remote. Yamaha nó chỉ có một cái remote thôi, một cái miếng màu đỏ đỏ chứa cái mã bảo mật 6 số và 2 cái chìa khóa cơ dự phòng. Đó, khi mua khóa Smart Key của xe tay ga Yamaha thì nhớ nhận đủ ha. Thì với cả một trời công nghệ như vậy thì liệu các bạn có bỏ số tiền ra tầm khoảng 53-54 triệu giá đề xuất của xe này để chấp nhận đánh đổi những cái khuyết điểm để lấy những cái tiện ích, những cái công nghệ đó hay không? Hãy bình luận phía dưới cho mình biết ha. Còn một cái vấn đề nữa là nhiều bạn nói động cơ 150 thì cái máy nó gào, nó kêu, nó rống là chuyện bình thường. Tuy nhiên nó sẽ không xảy ra đối với NVX 155. Máy 115 nhưng rất im. Thật sự nói miệng không các bạn không tin, bạn nào có trải nghiệm rồi mới biết. Thì video mình cũng xin kết thúc tại đây ha. Xin chào và hẹn gặp lại. Cảm ơn mọi người đã xem. Hẹn gặp mọi người ở video tiếp theo. Bye bye.